be above that. Okay? Oil level á, mà nó nằm tốt trên này á, gọi là chiller, nó không có work nhé. Chiller will shut off. Okay? Too much oil no good. Now, too much oil á là tụi này phải lấy nó ra. Nó ngọt, nó ngọt. Nó thở không được. Okay? Biển lắm được. Yeah. Không đủ, không đủ. Cười. Còn tất cả hết HVAC, mình nói là tất cả hết HVAC compressor thiếu không được, dư cũng không được. It has to be exactly between the range or exactly. Okay? Thiếu quá thì what happened? Nó cũng được. Nó bị que, nó bị không đủ, nó nóng quá, nóng cái compressor đấy. Đúng rồi, mình dư quá thì what happened? Nó ngọt thì head pressure nó cao. Okay? Anh trở lại chưa có hiểu anh giống như cái trên này cái dưới đi khi nào làm đâu. Okay. Cái dưới này có cái thứ hai không hiểu cái trên cái dưới này. Cái cyclast second này nằm đây đúng không? Là cái dưới đúng không? À, cái này cái dưới nè. Dạ. Cái dưới lúc nào nó cũng phú chưa á. Dạ. Ok. Full, ok. Cái ở trên đây nè, has to be 1/8 or 1/2. Quan hệ mình. Cannot go more than that. Từ nửa đổ xuống. Từ nửa xuống. Nếu mà trên một nửa là mình. Okay. Yes. Yep. Okay. Now, on the side glass, tất cả hết chiller sau 10 năm. Cái side glass rồi. Sau 10 năm thì các bạn sẽ nhìn tất cả hết gasket nó sẽ bị leak. Sau 10 năm chiller nó chạy. Ok. Mình làm trong cái field này lâu rồi, không có chiller nào mà last 10 năm cái gasket hết trơn á. Sau 10 năm là all the gasket is shrink, high heat, it gonna be cracked. Okay? So when they rebuild the chiller, they have to change almost all the gasket throughout the whole chiller. When I say throughout chiller, chỗ nào có gasket nó phải thay hết. That's what they call rebuild the chiller. Okay? They have to change all the gasket, no matter what. Okay? Side glass nha. Rồi em hỏi một câu nữa. Khi mà cái máy nó chưa chạy anh cái top cái cyclast á, nó có cái silver board đúng không? Cái này nó có thì phân nửa thôi mà khi mà nó chạy nó lên tới trên luôn. Ok. Tại sao? Tại sao mà khi mà nó chạy nó lên tới trên luôn? Mà bình thường của nó là 1/8. Dầu nó bơm lên thôi. Dầu nó bơm lên là 1, giờ nó sôi lên là 2. Hả? Nó nóng. Nó không nở nữa. Sao tại sao mà nó nóng? Chạy cứ đó mà. No, Pressure build up. ở trong cái dầu nó có cái gì? Nó có cái heater. Okay. Nó phải giữ cái nhiệt độ của nó all the time như vậy đó. Kể cả máy không chạy trong Kể cả máy không chạy, nó cũng có cái heater ở trong đó, cái nhiệt độ set như quên rồi. Nhưng mà nó vẫn ấm như vậy. 120, 130 con đó trong. Yeah. Chấp trở lên. Rồi nhiều khi không, ví dụ cho nổi cái này. Nhiều khi cái chuyện này nó happen. Cái chiller này nó run này. Cái chiller này off. Đó. Rồi cái oil ở bên này nè, cái nhiệt độ nó xuống thấp. Rồi một trong cái valve của cái bên cái chiller này nè, nó không có đóng. Nó đóng nhưng mà nó không có đóng vô hết. Thì nó lạnh, nó làm lạnh luôn cả cái oil trong này. Cái đó ít khi happen nhưng mà có happen. Đây. Đó, thì khi mà mình coi cái chiller nào mà mình không có xài một cái valve của nó không có đóng completely, đó là mình phải đóng bằng tay đó. Đến khi mà mình nhiều khi cái này nó cần cái lát tuner come on đó, cho nên là mình phải turn on cái này. Cái oil của nó nhiệt độ nó thấp quá, nó không có kịp, cho dù là nó có cái heater ở trong đó.
So here's the question here. What is the purpose of crankcase heater? Frank. Hold on, cranky is here. Ok, nó đừng cho cái refrigeration nó bị máy. Oh, hold on. Let me give you an answer. What is the purpose of crankcase heater? A. Lubricate the compressor. B. Lubricate the refrigerant line. C. Lubricate the condenser. Compressor. Cái compression. Yeah, compressor. Which one is the answer? Compressor. Compressor? Yes. Hình gì có bị heater phải. Yeah. That was the question they asked me in the master DC. Separator, compressor. Nhưng mà nó có một câu này em thì bị trục trặc, nó là không biết phải hay em nhớ lộn, nó là đừng có để cho cái refrigerant nó bị may khoen và Wait. Oh, What is the purpose of their heaters in the train chiller, carrier chiller? What is the purpose of oil heaters? The refrigerant migration, prevent migration. Yeah. Prevent migration? yeah. That's the definition, right? Where do you see the crankcase heater in the condenser? Where do you see it? Where do you see it, Mr. Frank? Nó wrap around cái condenser. Around where? Cái compressor ở cái bottom. In the bottom. Yeah. Okay. So crankcase heater. How is the crankcase? How is the crankcase heater hooked up to the system? Ai ở trong này làm đến? Give me the basic crankcase hookup. How they hook up? How do they energize the crankcase heaters? Thành. Em nói không biết nói đúng là sao, nhưng mà hook up from cái contact bên phía mà nó open up, one over here and one over here. So when the unit not running, they get the 240. When your unit come on, the contact close, it will cut it off. Exactly. He know how to hook up. He see before. That is how hook up. Okay. Can you say it one more time slowly? Tiếng Việt luôn đi. Tiếng Việt hả? Okay. On the contact of cái contact của cái máy á, you know, thì hook up bên phía cái contact nó có một bên đó là bị open, một bên thì nó có cái shunt nó đóng là always có điện bên đó, bên đây nó open thì mình hook up một leg bên đây, một leg bên đây. Lúc mà cái unit không có chạy á thì nó có 240 cho cái crankcase. Vẽ lên ôn đi, lên vẽ đi. Còn lúc mà nó sẽ chạy á, nó sẽ close contact, drop out cái Đúng rồi. Gì mà không biết ngu ghê. Nó một bên cái bên ông mình không cấp Nó một trên open đó, cái không có open đúng không, một trên trên nữa đúng không? lúc mà không chạy thì nó energize cái crankcase heater. Còn lúc mà nó chạy nó sẽ close contact, nó sẽ drop out cái crankcase heater. Là cái lúc Mà bây giờ cái contact cái này á, nó có đi chung với compressor không? Hay là nó separate? Em nói cái residential thì nó cái contact nó hook up into the compressor, hook up into Cái này cho commercial với là residential nó hút chung một cái contact này. Khi mà cái compressor energize á thì cái heater nó energize luôn. Ok. Và cho residential commercial có luôn nha, nhưng mà bây giờ á nó có hai cách luận để mà làm. Tại vì á cái heater á nó phải on the winter. Ok. Cho nên nó phải hook up separate contact để cho nó energize. Tại vì nó energize cái contact của the compressor á thì compressor on sao? Mà cái máy đâu cần chạy đâu, right? So they have two options, either with the contactor, compressor, or without. Now without is most of the time. Tại vì cái heater nó lúc nào nó maintain standby cho cái oil nó hot. So when compressor need energize, it energize right away. Vì hook up không có vô contact thì không có sao không biết làm. They have a separate contact, and they have the temperature control. Do cái hoạt động này khác. Okay, if you set the temperature control, you want to maintain that oil inside compressor 70 degree. You can set that control. If it fall below that, the contact energize. Okay, that's it. Now you do that because the unit is outside, it's too cold. So they have a temperature control to do that. Okay. Now big unit, they hook up different. Small unit,
They hook up right directly to the contactor, like residential, like small. Commercial, they have two contactors. Go ahead. Đúng rồi, em thấy cái van làm như là nó hút nó chạy không chạy cái crank heat rồi cũng Hot. It's hot, it's still hot. Because separate contactor. They have a temperature control. Without a temperature control, you cannot do anything. Okay? It's always hot. Always hot. Yeah. Because the power always feed to the current gate heater. Now, how is the current gate heater get power? The contact has to be closed, right? Nó mới close, nó mới truyền điện qua bên kia, right? Now, to make the contactor close, what needs to energize the contactor? The unit is not running. How is it energized? Nó phải có cái temperature, something not right in turn. Something setting to energize that contactor. Setting. Nó giống như cái thermostat của mình. Thermostat nhà vậy đó, nhưng mà nó nhiệt nó chỉnh ba nhiệt độ outside, right? Okay. Nào, có nhiều khi anh em làm sai chớp á ở trong cái chiller hay là heat pump unit mà tới đó, ủa tại sao cái unit nó không chạy? Tại vì cái crank heater ở ngoài á nó bị lạnh rồi làm sao nó chạy? Ôi nó lạnh rồi. You try to start up the compressor, it gives you a hard time to start up, right? Because the heat pump unit it have a crankcase heater. Okay. Now, có nhiều anh em make a mistake. Cái này là đa số luôn. Đa số luôn. cái tầm rào Install heat pump cho người ta. Mà trong cái heat pump không có crankcase heater. Why? Do you need crankcase heater heat pump? Yes. In the winter time you do need it. What is get cold? How do you start? Nhưng mà most heat pump today, do they have a crankcase heater? They don't have it. You can add on that with the contact on it. Là cái đó em làm theo cái kiểu không có cái câu They have a blanket, yeah. But blanket is not cannot take the like minus 28 degree outside. không phải không đó TBC hết năm 2022 đó. I don't know, but I prefer to. Thấy luôn. Mà cái black á là nó Mấy cái Aeon unit á, cái nào có cái crankcase heater ở trên đó. là nó có cái correct sensor đó. Đó. Đó hai cái đó. So guys, on the chiller, the heater, Đó là nó we có set it, đỏ đó. maintain, Câu đúng. on my building 100. Có cái thứ hai. On my library building, it's set at 72. So cái oil của nó nó lúc nào cũng maintain 72. Nếu mà nó xuống dưới 72 á, là cái heater á, ở trong cái chiller á, nó close cái switch nó energize. To maintain that 72 degree oil. Okay? My building always 100. Cái crank heater nó nằm ở đằng sau vậy? Okay. Cái heater nằm ở đây không này nè. Right here, back here. My chiller, the heater back here. Now, the day that you guys come to open my chiller, we're going to change the oil. We're going to see the heater, okay? Because I had to change the oil. The oil there has an oil filter, okay? It's a heater oil filter. I have to change it, okay? It's long like this, very long. Okay, so you gotta learn how to isolate the clean valve, drain out all the oil, and pump it all the way and change all the chiller, change all the filter, oil filter. Okay, cái job này á mà mướn ngoài contract ở ngoài làm á là lấy đến 4.000 trở lên, but we do it in house. Okay, so make sure you guys show up that day and we give you a schedule. Okay, let's go back to the oil heater. All the chiller have oil heater. Oil heater need a contactor. A contactor is worked off by the temperature setting. Okay? How many times the contactor do this before it go out? How many times? You don't know. The more you're using the contactor, you're worn out wet. You're worn out wet. When you're worn out, both sides snap together. What do you call that? Both plate. Có contact đây không? Tại mỗi một lần nó nhập như vậy nó mưa một chút mưa cho nên thấy nó đen, nó cháy nó đen. Nó đi mua emergency thì mình clean nó, xem nó, rồi đi mua cái khác thay cho nó chạy lại. Nè, lên xuống nó làm gì vậy?
So what happened? Hai cái mặt này nè, thấy giữa không? See that? Yeah. Ok, hai cái mặt nạp vô á là bắt đầu nó build cái gì? Nó build cái surface nó không có bằng nữa. Nó nhô lên, nhô lên đầu này, nhô lên đầu kia. Khi mà điện nó nạp vào nó thiếu điện. Ví dụ 220. Bây giờ nó nhô hai đầu luôn, nó không bằng nữa thì điện nó đâu vô 220, nó vô 190 mấy đó, mà nó thiếu. Right? Thì nó làm cho cái contactor á, nó làm cho cái contactor nó không có nạp vô, nó sát hai bên luôn. So you lose the voltage, right? Right? Nó từ nước nó bị làm chín. So do me a favor. Đầu tiên anh thả bớt cái nhiệt độ ra. Where's the meter? Nó trở thành nước ra. No. Give me the contactors, please. Đẩy nó đi. Hút nó đi. You put on voltage, okay? No. You put on voltage, okay? You put on voltage, right? You want to measure it. You want to measure this. Two ways to measure it with power, right? With power, let's say this one have power. You put it right here. You measure it. Make sure the contactor put in. Let's say you read 220 on the input side is 220, right? You got power, right? Now, do on the other side with the contact in. See, both sides have the same voltage. If one is different, you know what happened to the contact, right? I mean, this plate here is not all the way in. Okay? Now, what is another way to measure? What's another way? Continuity. Okay? Let's say if you do this, continuity without power, shut the power off. Okay? Shut it off and do continuity. How you do continuity? Explain to me. Press the button and then Press the button, right? Yeah, and make sure that the bottom and the top one. Make sure So continuity to where? To here, or to here, to here? from Bottom to top. Yeah. Okay? Make sure that's a noise. You see the noise? Yeah, that's good. What if no noise? What happened? That's good. What if no noise? That's no good. No contact. It doesn't contact. No continuity. Ra tại contact. Nói thì vợ nói. Okay. So measure the continuity. Make sure you have continuity here. Okay? Yes, sir. Now, try another way. When the power is off, try to measure the resistance. Cũng được nữa. Yeah. Cái đó là cái the best. The best. Put both sides like this. Resistance. Make sure the same number. The same number. Okay? Both sides. Okay? Coi cái này nó nằm đâu chưa giòn ra bấm sao cái. Đúng rồi đó. Ok. Đó. Thấy không? Nó là same Cái number. nằm chung luôn, cái nằm chung luôn. Okay? Nếu mà do resistance, the low number is good, the high number is bad. It depends on the contact. The low number is good, not the high. Because high is more resistant, it's no good. Yeah, no Depending on good. which one, but too high, it's no good. That's like nothing. You know what I'm saying? You know what I'm saying? With the high, very high numbers, that is no good. Because they're so resistant, deadly resist. So the low number. Okay. Now we have a contactor But here. depend on which one, okay? But yeah. Now I have a contactor here. I'll give you an example. My contactor is in the heaters and it's failed. It's failed. You pick up the phone, you call the minion. Hey, I need a contactor, 3 phase, 240, 3 phase. And they say, Quán "Boop, nha. I don't have it. Tôi uống đừng phân tích nha. Boop, I don't have it. I don't have the contactor. What do you need to do to make that oil temperature go maintain at 70 degrees? Just for now, I have just for that day, they tell me, okay, You guys hear what he said? He said bypass the contactor. but just for now. Bây giờ anh Châu nói là không có được, em nói được. You wanna know why không được hỏi anh Châu kìa. Này dạo đó cái điện vô nhà mình có cái phần trăm đủ. Cái oil đó nó có cái temperature để mình set. Khi nào mà nó đủ cái nhiệt độ
thì nó off, mà mình bypass thì cái thermostat nó có vuốt không? Oh, it's gonna be all 24/7. 24/7 có tháp rồi. It's gonna burn. Cái gì burn? Cái nhiệt độ nó up lên. Cái gì burn? Chạy The element, the heat is gonna burn. Các anh biết á, khi mà các anh bypass Cái dầu nó burn, nó burn hết cái dầu cái tới lượt cái element nó burn. Khi mà cái đó nó burn rồi là nó nổi một cái đùng. Oh shit. Oh shit. Nhưng mà thời gian bao lâu rồi nó nổ? Mình phải bắt có khoảng 1 tiếng 2 tiếng được không? Nếu mà không có, nó có đồ mình thay gì? Cái chiller đó không có bao bypass. giờ mình cũng có ít nhất là 2 cái. Hai cái. Cho nên cái kia nó chặt không bao giờ. Tại vì cái chiller này đó tiền nó nhiều lắm. Yeah. Mình bypass một cái tụi nó mà biết là mình mất cái license, mất việc luôn. Nhưng mà cái tai hại của bypass là mình nói cho các bạn biết. Khi mà các bạn bypass á, you walk away for 2-3 hours ở đó, mình sẽ bỏ đi 2-3 tiếng đúng không? Những cái gasket nó đâu chịu nổi cái heat của nó. Nóng quá gasket nó sẽ đi khi mà các bạn mà bỏ lại bình thường cái contactor á là too late rồi. Gasket nó shrink, nó nứt, nó khô. Lúc đó là mới là rebuild lại cái chiller đó. Cái tear down, change all the gasket. So now we'll bypass chiller. No. But boiler chiller now we'll bypass. Boiler chiller, mua bypass. Mấy cái đó Không có bypass. Never. Okay. If they ask you, all you say nope. It's a safety reason. Okay? It's a safety, equipment's very expensive, I don't want to do that. Why should I bypass? I have another chiller. Chạy cái chiller sao? Yeah, chạy chiller sao? Okay? Không thể nào mà bypass được cái chân á. Okay? Kể cả khi mà mấy người làm một cái sửa máy cho người ta ở nhà người ta không bypass, chẳng thà để máy không chạy. Mình bypass mình đi mua đồ về tới nơi nhà người ta cháy làm sao? AC cũng không chơi nữa. Tại vì mình đi ra khỏi chỗ đó mình bypass để mình thử ok, rồi mình dẹp. Mình đi ra khỏi chỗ đó lấy cái bypass ra. Never leave it there. I don't care what you do. Never leave it there. So you bypass, you test, it's okay. Quay lại nghe anh em thêm mà uống nước chấm. Hồi trái là quay. nói chung là cái test chỉ cho là test purpose. Nhưng mà có một cái condition nha, có một cái điều kiện. What condition? Khi mà thằng boss của vô á mà nó có nhiều quyền lực quá, nó nói I don't care bypass. Okay, send me email. Yeah, right. Send me. Đâu nói mày là không có được bypass mà mày ra lại tao bypass. Boss, because you my boss, you make me do it, send me email. That's it. Nó nói không có chuyện làm nghe. Không chịu làm. Nó phải send email hay là nó phải text mình để có chuyện gì mình còn có cái đó để mình prove. Nhưng mà trong cái email đó thì mình phải nhớ một điều. I recommend you not to, but you want me to do it. You okay? You approve it? Send me email. You have to say that on the email because he gonna turn around. Oh, this guy didn't tell me. That's why I give him a bypass. He can use that to get away with what he did. So make sure you throw back some word. Anh Hải, có bằng DC tới rồi, không phải là mình nói đường làm một nẻo. Mình nói, mình phải cho điều kiện của mình nữa, để cho nó biết. Tại vì nó sẽ nói mình đó, mày có cái DC tới, tao không có. Mày nói gì tao nghe cái đó. Anh trả lời nó không? Chết mẹ rồi. Anh trả lời nó không? Có bà mẹ bắt chết qua. Chết tập hàng. Cho nên anh em nào mà có DC tới á, trước khi mình làm cái gì mình phải hành động trước, mình phải nói, đặt ra điều kiện trước. Không thôi là đổ thừa cho mình. Think before you do. Okay. Yeah, think before you do. Think before you do. Tại vì cái thằng manager á là nó có quyền nó nói là tao mướn mày vào, mày có DC tới. Tao là thằng manager. Tao chỉ say yes or no. Tao listen what you say. Right? Nó nói gì bên trong? Yeah. Tại vì nó không phải là technical. Trong khi đó mình có cái license của mình đó, là mình đã có học qua, mình có kinh nghiệm, mình có đủ mọi thứ rồi. Mình nhìn thấy được cái nguy hiểm, cái không nên làm. Mà nó bắt mình làm thì
mình phải giải thích cho nó. You have both. Nó không có cái technical như mình. Và Đúng. quyết định là của nó, nhưng mà quyết định nó thì mình cần phải nói chung là không có license có. dạ. Nhưng nó phải test cho mình hoặc là nó Cho nên có những cái nó không hiểu đưa ra ý kiến. mà mình không giải thích rõ ràng cho nó, tức là mình sẽ làm cho hai đứa ghét nhau. Thì nó sẽ nói một câu á, I'm a manager, I'm reliable on your operation. What the hell you gonna say? Mới ban đầu vô á, you nói nó, I have a DC-ter, I take care of it for you, don't worry about the technical. Okay? Thằng manager, nó trust you, nó mới hire you đúng không? Bây giờ you mà step him back, you cannot do that. Because when you interview, you sell yourself so good. Everybody buy what you say. Then when it come a situation like this, they point finger everywhere. It's no good. Thì thường mấy thằng project manager á, nó chơi cái chiêu này nhiều lắm. Ok? Tao mướn mày vào để làm chi? Tao mướn mày vào để làm gì? Tại sao mày ngồi một mình mày không nhìn một cái gì hết? Đúng không? Mày coi YouTube không hả? Chết man. Không do that. World Cup. Okay. So we learned that the heater cannot be bypassed, but the contactor you have to inspect every year. Open in front of the panel right here. This is the panel right here. Open up and use a flashlight. Make sure you look at both sides. Đừng cho nó cái dấu hiệu mà nó bị hàn á, nó bị nhô lên á, nó bị trộm lên á. Nếu mà các bạn thấy dấu hiệu đó, bên này cầm Mới luôn. Mới luôn. nằm ở trong Cái này á, yeah. Cái này nhiều khi mình cũng mở ra đây này. mở ra mới thấy. Đây là cái chỗ này nó nhập vô này nghe. Thấy không đây nè. Nhập vô nè, chỗ này nó sẽ mỗi một lần nó nhập vô là nó bơm chút. Mỗi một lần nó nhập vô là nó bơm chút. Nhưng mà nó có đánh lửa không ta? Hả? Nhập như vậy nó đánh lửa. Nó đánh lửa nó mới đem cái chỗ này nè, thấy không? Cái chỗ này thấy không? Thấy nó nhập vô. Đó. Đó. Cái chỗ đó là nó nhập vô, mỗi một lần nó nhập vô là nó đánh lên chút. Nhưng mà có cái một phần nào thì là đánh đập vào đây nó chấm vô. À đây cái này Cái này là cái nó kêu là cái low voltage. Đó thì Được bao nhiêu view nó vuốt theo cái thermostat này kia đó. 780 à. Thì cái thermostat Chưa nó điện coi điện nó chạy nó nhập cái này vô thì điện ở đây Chưa đủ mới giờ. chạy xuống. Đó thì mỗi một lần nó nhập vô như vậy á, 80 nhiều. điện mà Mình nhớ cái chiêu đầu Mà mở ra. thì đó mỗi lần nhập ra đây cái này nó nhập vô 4 triệu đô rồi. Cái này nó nhả ra. không, cái này nó không có cút, nó nhập vô nó Cái dính view luôn, này nó dính nó dính luôn cho đến khi mà cái thermostat mình đủ rồi mình mới nhặt ra. Rồi Nè, cái này ha, là cái lô nó co cái này nó nhập vô, nó nhập vô nó giữ luôn đến khi mà cái máy nó chạy được đủ nhiệt độ rồi đó thì nó không ấy, nó nhả ra nó chứ nó không nhập cái này á, là nó từ cái thermostat Nghề có tiền với 4 giờ, 4.000 giờ. Nghề cần phải 4.000 giờ. Một cái account đó. đó, cho nên Đầu 4.000 cái này là nó lên nó thấy mà mà cái này không quan tâm mấy trăm nó làm như nó không nhập một tiếng đồng hồ là cái thằng lô coi cái thằng lô thầy ông đứng ông nói cái đường cái bé hay là cái transformer bé Không nó có số đi thi được rồi đó. Có số này nè. chưa Có đi thi được rồi. no Không có đợi. no I can do it. No. Hỏi ông anh.
nó không có gọi luôn. Gọi luôn hả? Vô DC lấy appointment hỏi mình kìa. Giờ vô thẳng DC lấy appointment luôn. Không có gọi nữa. Nó đâu có authorized test đâu. Có luôn hỏi mình kìa. Làm cho tài luôn cái hỏi tài kìa. Tài có mới làm cái website không? Nó đâu có authorized test đâu. Nó authorize. Được. Dễ lắm. Giờ vô cái phía sau. thứ hai không vô bỏ vô thì sao? Mình bỏ vô cho. Ok. Có số luôn nè. Có số rồi. Chú ngờ thầy cũng rất là cử. Ok. Anyway guys. Cái contactor này á. Nhưng mà số lần trước nó nhỏ hơn. Có con Đâu. số 4 con mà 4 con Làm ơn. số nó nhỏ hơn. Khi mình vào cái nghề rồi á, Mấy thằng bất cứ làm cái gì có cái contactor. Tôi cũng đi thi rồi. Tôi đi thi luôn đi. Đầu tiên check cái contactor cho mình nha. Rớt. Có nhiều nhà Anh miễn phí năm nay tao có mình check cái contactor. Mấy lần rồi. nhưng anh có đâu trả tiền đây đâu ai trả tiền đâu cái Trả tiền trong kia không ai trả tiền hết. Trả tiền. Đi đây không có trả tiền. Có lần đóng tiền một Cho lép nữa, đúng rồi. tới đây có tới 260 rồi ha. Cái ra cho lép là một lần. Bây giờ mình đã thôi còn rớt là phải trả tiền chứ. contactor. đi vô Anh cho ông nói nhé mà phải nhớ. Không phải đầu nào vô đầu nào ra được nha. Đầu nào đút vô ok rồi. Đầu nó có một đầu line. Line là gì? Là điện vô Là low end right. T là gì? T là low. So if you look on the contactor, can you see a line low? If you look right here. Okay. If you look on this picture, and then let me know which side is line. Picture này nó để nè. Đăng được cái email đó coi. Cũng y chang như mình cái bên rớt mình phải trả tiền thêm. Nó phải approve automatic test. Đúng cũng làm được. Ta được chơi trò lại rồi. vô cái link của mình login á. Cũng gửi em cái này. Có luôn thì được rồi đó, thì được rồi đó. Có cái số mà Có số được. Được. Có số được rồi. Chỉ cần có số thôi. Không để em tạm. Ra cái account. cái số còn này là không từ vô bị vô đây nè. Đóng tiền một lần, hai lần sau Trời ơi, vô. Nó có cái thằng này nó đang cho bill gửi về. Nhưng mà hai cái là hai lần sau Hai dưới nữa. nói nghĩ ra gì mà cho thấy nè. May mắn thôi. hay là có khi hay là theo cái này là theo các đầu qua theo em Look, if you guys look closely, cái line nằm đây nè. Right here, see right here? It tell you right here. Look at closely. It tell you right here. Line low. Đây là phải điều á. Như cái bằng anh phải đóng tiền. Có gì thằng ở trong. Cái gì của mình Nó không có gì mà nó chơi hai, nó ngược lại luôn. Nó cũng xài được, cũng được, nhưng mà không đúng. phải trả tiền trước rồi nó mới cho luôn. Hai cái, một cái là single ô, một cái là double ô. thấy không mấy là 260 nó đổi luôn cái lượt là test không có tính tiền. Cha nè 9 mấy đồng mà. Lên nha. Cái contactor á, không phải là đầu năm cho em nó có lợi mà line low nhỏ lắm á. Okay, you can see that. Tại nếu mà mình bắt mà low and line Vậy là cái điện lớn á, nó vô đây. Cái này là Làm thì phải có được tiền. Thấy luôn. Xíu à. Xíu à. Vô nè. Có nè. Không khác ao luôn. Ao trong ai á thì cái kia xếp vậy. Này là tiền Okay. Vậy tùy nó standing cho cái gì? Nhưng mà mình nói cho rõ ràng nha. Khi mà mình thấy contactor á, please nó bao nhiêu em đâu. line go line, low go low. Don't use opposite. Sometimes opposite will not work. Có những cái unit cái kế không có work đâu. Make sure you have the right line and low. Này trên này này. Đó đó cái thiên à. Cái thiên không đang gì vậy kìa. Nó đổ lên là nước Việt. Đó là lý do tại sao Thấy không? Ông đèn đêm đi. Đúng không? Cái nằm ở đây nè. Góc đây nè. Cái chi là ra. Không. Chi là ra. Lai là được vô rồi. Hai bóng Cái nhỏ không? Cái nhập cái nhỏ siêu. có lý do chính ra cái chữ T nó standing cho cái gì? Không bao giờ thấy được. Để mình coi.
L là like, còn T là cái gì? Tiền hay là cái gì? Thi hả? T là stand cho cái gì? T stand cho cái gì? Thấy không? Nó Đây đây nè, cái T nè, Quá nhỏ xíu này nè, cái T nè, nhìn như đây biết không? Trong cái Like đâu? Thi nè, T là gì? T là tiền. T là tier 1, tier 2. Cái cường độ dòng điện ở trong But T standing cho cái gì? mà thằng ba chạy nổ. Cái này làm nào, cái này năm 8 thi mấy giờ? Mai này cầm cho là Anh không? Hình như 9. cái gì trong Năm 8 thi mấy giờ? nhưng mà thi 9 giờ sáng. 9 sáng. Wow, có luôn ha. Có luôn hay chưa? Hay quá ha. Lúc kia em lại thấy bà nội mẹ luôn. Bây giờ vô rồi. Lúc con tài sửa tài Nếu mình đợi mà mình gọi mà muốn cháy máy luôn. Con thì thi 29 nhưng mà giờ muốn mà đổ lại được. đổi là được. Đổ lại được. Đổ lại được. Ở đây có ai thấy cái L cái T chưa? Thấy rồi. Cho chạy luôn hả? Dạ. 46 là tối nay nè. 9 giờ sáng có email check email. Tối nay 46 hả? Có nào ở Anh đó? đó thi luôn. có thi sẽ ngon cái Thẳng sẵn thi chung đi. Sau đó thì anh Năm 9 hả? Chưa có ai thi lại. Có mình để đổi là 28 để 9 giờ. Có email gửi email Không chưa? có ai giỏi gì hết á. Có rồi này. Anh không học, Lấy anh hàng không được biết. rồi kìa. chính xác Nãy mình nói rồi mình nhắm tắt luôn rồi. Mình nói là cái này nó cho cái số này mình nó chưa có approve thì mà cứ thi có số rồi. Như em gặp cái trường hợp Có số là cho thi à? Mới làm cho ông này 62, cái ông này qua kia nhanh, cái ông này 63, cái ông kia mình Có nhưng mà cuối cùng cái máy nó không chạy vô và cuối cùng tháng luôn. suy nghĩ hoài không ra anh biết gì không cái này nó nó cái nhiều thứ lắm cái thơm bò sát nó gửi không học nó gửi nó không ra được nó gửi ra được nhưng mà cái này nó hơi cái tên thì phò có 1-2-3 nhà sẽ nó gửi gì cho mình không? cái này nó vẫn phải chạy First name là cái đạo đầu luôn tiên cái rồi. máy Trả luôn rồi. em nói gì vô check cái từ turbo vẫn là 34 volt ra đây đo cái này thấy email mà sao chào bạn thấy máy nó chạy cuối cùng mới suy nghĩ hoài lấy ngày phong không hả? đo 34 volt Phong không lấy ngày nào không hả? Xong rồi Lấy ngày chưa? Có 24V cho nó. thì đó Sao nó nhận được? thì nó không biết sao thì không biết thì đâu thì nó không có nhập Tức là nó được stop. thì đó em nói nó không có dép cho nên nó không chạy cho nên khi mà nó dép vậy á, thì đo vẫn đủ điện đó thì em lý em nói vậy đó Điện nó qua đây thì đủ rồi. nhưng mà nếu mà mình để yên vậy thì sao nó không chạy nó không có hút xuống có đề chứ? Nó Có đề hút hả? xuống là Đi sao á? Con thấy đi có nhau lấy ngày mà để Có đề chưa? Có đề là có đề. Có phải luôn in ra nè. ok bây giờ hỏi anh câu nào khi anh xem làm chưa? Rồi giờ đi. lấy ngày lâu phải không? tám hết xuống Yes. không có xem điện không Lẹ không? Trong vòng Lẹ chạy lên luôn. nha. Chơi lên. nhưng mà ý em muốn nói Thì là anh nói có điện mà. khi anh đè xuống nó mới có Điện điện ra luôn rồi kìa. Nè, con người ta đã hiếp. ok guys thì ý là cứ nghĩ Chắc là lấy answer lại trọng nha. thì đây Mấy cái nào nó lỡ là answer đó. Đè mới ra. Rồi thấy rồi. Cái nào Nên là bây giờ Cái nào mà không bây biết giờ thì bây giờ mình có question này. I have a question. nó để tự nhiên ấy sao thấy đâu bút nó bút cái là In question ra luôn. I have a question. Giờ về bỏ vợ luôn nè. Không, Ở trong cái chưa là ngày chừng 2 tiếng thôi. Nhiều không vô nổi. cho cái schedule lên sớm tí cho Blin đến chạy. Right now I'm doing turn on the building so I can build more heat tomorrow morning. Ngày mai mình đi làm ở trong building mình có heat rồi đúng không? Thì bây giờ là Sunday đúng không? Sunday right here. So I'm scheduled. Oh, what happened here? Can you show how to Hả? Từ. Của 10 thấy 9:30 10 giờ gì occupy rồi mà. Yeah. Này. Nè. Mình đang Sunday nè. Sunday right here, right? Okay. Right here. So occupy Sunday là 10 giờ đúng không? 10 giờ nó chạy cho đến 6 giờ chiều thứ hai luôn. Có nghĩa là 9 giờ 10 giờ nó chạy mà. Okay. So my building will be đâu rồi? Biết rồi. My building will be run at what time? At 10 o'clock. See 10 right here? 10 p.m. to tonight. To next morning to 6 p.m.
Why do I do that? Because we have to watch the temperature. As a chief engineer, building engineer, we have to watch the temperature. So in the morning we open the building. We don't have a lot of tickets sent down to computer if we do that, okay? But don't do this without approval from who? Chief. Chief got approved from the manager. Manager got approved from the government. The government sent down to the manager email. Manager sent down to Chow sent down to the engineer. That's how it goes, okay? You do not do it by yourself. Because every hour you program in here, it costs money, energy, efficiency. Okay? Now, end of the month, let's say December month, I pay $55,000 electric for the whole month. My manager pulled me in, hey Joseph, what happened December? My electric bill $90,000, explain to me. Email. Then how you explain to them? The email that they send you to run. This day you want me to run the building early. How many days you run in a week, right? Use that email to tell them, you approve, we run. This is the electric, use it because we run early hours, okay? So the email is what? Prove what you're doing. So what I'm doing right now, Jason's already approved for me to run Sunday night, early Monday morning, so I got heat. So in this case, I'm done. I'm okay. Okay? On Tuesday, I have what? From what? 12 midnight? I want to go back down to what? 3, right? Because I already run the heat on Monday, so I have enough. So Tuesday morning, Wednesday, Thursday, I run at 3 a.m. Okay? So after I do that, I save it. I think you just drag it down. Okay? Now, you drag it down, up and down like this. Yeah, that's it. And save it. And save it. But Okay? holiday, we do the same like Sunday. Okay? Now, holiday, sometimes you gotta run it because you cannot turn off. Holiday, nếu mà nó fall into the cold weather, you cannot let the building cold. But building cold, what happens to your sprinkler head? The busted. So what is the setting called in the building when nobody there? No. What is the name of the heating setting when the people is not in the building? Standby không đúng rồi. Nó có một cái tên của nó. Không có vacancy. Cái tên của nó là kêu là về EMS system. Optima setting point. Optima setting point. That point is setting when people are not in the building. So that means it's very high setting. Okay? It's not low setting, it's very high setting. So optima point. If you go to your if you go interview, you make sure you talk to them about this. I maintain the building. I monitor the temperatures. If outside temperature is very cold, I make sure my optimal point setting so my building is have enough heat. Sprinkler head will not be frozen. The pipe inside the building not frozen. By setting optimal point. Optimal setting point. Okay? Now, this is the carrier software. Okay, now I'm going to another setting. Okay, now I'm going to now I'm going to the schedule. Now this is Siemens. This is JCI, okay? This is JCI, all right? So I'll pick up one of the units. Okay. Now, I can't even see that, man. That's too big, too small. How do I make it big on this one? Thấy không các bạn, thấy không? Okay. Now on this one here, it's JCI. JCI, yeah. Johnson Control. Now the way they change,
Yeah, the way they change the hour setting, all you need to drag this right here. See right here? You got add this, and then you change, right? See how you change right here? See that? See where I want to move? Yeah. Okay. Now what time is that? 3 o'clock, right? How about Sunday? What time I'm start Sunday? 4, 5. Now I move to here to 3, right? 3 o'clock. Okay. Now, all you need to drag the key to the point here. Unoccupied is what? Unoccupied có nghĩa là nó không work, right? The yellow that means unoccupied. Occupied is what? Blue. Okay. Anything blue is scheduled. Okay. Now, khi đi phỏng vấn nhớ là nói gì schedule, building schedule. Okay. Phải nói nó là I monitor 7-day forecast, so I can help my chief to run the building, start early, so I can make up the air before and after. Why I do that? When the building is comfort cooler, we have less ticket email down. If you talk like that during an interview, you think the chief engineer very happy? He interview you. He don't look happy. Okay, I want you to do this. Okay, make the chief proud of you when you talk to the chief anh Hải. Thằng chief đó interview you đó. Make sure he receive that he give you. Okay, give him something that he like. Tất cả hết thằng chief đều nghe những lời ngọt ngào của thằng engineer. Tại vì anh làm hết, thằng engineer, thằng chief không làm gì hết. Nó tới vào, nó sáng vào nó hút thuốc xong uống cà phê, xong đi nó nhậm mấy manager. Okay. So guys, mình nhấn mạnh nha. When you guys go interview, I say 99% là thằng chief sẽ ngồi trước mặt các bạn. Manager thì khỏi bàn rồi. Nó direct với mình rồi. Nó direct với mình rồi. Okay. Con manager nó không bằng thằng chief đâu. Tại vì thằng chief nói yes là yes. Tại vì á, sau này nó muốn thằng đang vào á, đang làm cái chief. Chứ thằng manager đâu biết gì technical. So anything you keep to the chief, the more detail you give him. Don't give him the negative stuff. Give him the fun stuff. I do everything before the chief get into the building. Có thằng chief nào không có vui. Hey man, I got nothing to do. He does everything for me. If you talk like that, your ticket's in the door. Okay? Sell yourself. Sell yourself. Okay? Nhưng mà mình nói một điều nha. You sell yourself. What but I can't sell. You sell yourself. Mà sau khi vào làm rồi á, nhớ mà làm đúng nguyên tắc của mình nha. Chứ đừng cái bullshit. You have to know what to say. You got to know it what to say. Exactly. Okay? Không, cái đó giống chú I let you know. Không dễ mà. If the chief like you, you make one mistake, he can forgive you. Yeah. Don't like you. Tính sao? One small mistake, you out the door. Yeah. I think first impression is very Nên nói được mình là cần nước. Nước kìa với kìa. Này đấy là Còn cái này quan trọng đó nè. Cái này là mình bị hoài luôn, mình nói các bạn lần nữa nha. Cái này là we have to know this. See right there? See the mouth I move? a lot of people think they Right there. they have the experience. It's right there. Tất cả hết thằng JCI Johnson Control, they have a problem right here. The new one. So when you lost the power, I mean they dump all the EMS system. When they reset out auto control, you go back to default. Instead of winter, right now it's good. So let's say that I lost power right now at the warehouse in Lawton. The winter will go back to summer. Why it does that? Why? So when this go back to the summer, all my units here work on summer mode. So summer mode is set different. JCI only, yeah. Only Johnson Control does this. I don't know. The software is already built into it. So when you lost power, it went back to default. Okay?
Let me give you one example. Mr. Dan, Yes, sir. give me one good example. When you come to work and you notice your EMS system is weird, what would you do? You keep hai cái mới. So this is a serious question. Up on a ship arrived, you took over a ship. The guy said everything okay, but when you go check, everything went crazy. What would you do? What the first thing you need to do? I'm a chief, I'm sitting in front of you, I'm listening to what you say. EMS system went crazy. What is the first thing you need to do? You are not a control guy. You are the operating guy, like operate engineer, operating power plant, operating lead engineer. Okay? What would you do? Go on, you raise your hand. Thì Well, operate the building need to look for. Nó phải là đọc sách. All the point. Just Không phải là bật không đúng nữa. nó Nhà ơi có đường không được uống đường, uống đen thôi. Uống đen nó chết mấy con vi trùng. Check mấy cái cái này mình sắp chết thì cho nó uống ngon. Coi như có cái hộp đường nó Có đường á, cũng mua đường thôi. Bình mà kìa, có đường kìa. Refresh cái screen. Ôi, tôi thấy đường này có cái gì không? Bật đường hết hả? lọc đường, bật đường rồi đó. hết rồi, hết mình dục đi rồi, không còn cái nào. Ai dục đi vậy? Hey guys, so the answer to this, Mr. Dan, he stuck. Here's the answer. If I'm an operating engineer or lead engineer or whatever the engineer is in the power plant, the first thing I come to the building, I see the EMS system is not working. The first thing I need to do is check, make sure the system not go back to default setting. Okay? Or my control is down. If my control is down, how do you know your control is down? Everything is black. Blackout. Yeah. Okay? You are not a control guy. It's a blackout. What can you do? You call who? You call the chief engineer or you call the control guy. Okay? It's blackout. You cannot do nothing about it. But there you can do. What happened is blackout, but the system blackout like this. What would you do? Mình, nếu mà blackout thì mình sẽ làm cái gì? How do you bring back the system when the system is blackout? Manually what? It's blackout, you reset, it's still blacked out. You have to go to the How do you turn on the system manually when the system is crashed and black out? you have to go Có nghĩa là cái EMS system nó không còn control được nữa. Open the valve. Open everything. Open everything? Yeah, open. Okay. Open everything. Now if I have a chief, you say open everything, I would not take that. I need a name. Okay. That is Sequence. yeah. What Bây is the giờ first? nhìn vô cái chỗ rồi Chỗ nào nữa? cái đen Blackout. cái đen thì cái gì nó bị đen Cái giống như cái đem bờ nó bị đen. cái này nè Mở cái đen bờ. tên của cái này nè Giữa thấp như vậy. phải Cái biết nào? nó đó chứ không có everything. Yên cho nó là cái gì đen? RTU đen. Năm. RTU mấy? Bảy. 7 6 Hay 9, đen đúng không? Nó ở where location. Location nữa. Đấy. Chưa có everything trong này được. Cái này mình không nói gì chưa là coi cái lĩnh vực của rooftop như nha. RTU is stand for rooftop unit. Let's say rooftop unit number 5 is black out. What the first thing you need to do? Turn on by hand. So rooftop unit nó có cái gì? Condenser, evaporate, fan, right? Damper, right? Có như đó thôi, right? Electrical, right? Control, right? Interlock with what? Interlock with fire alarm system. Nhưng mà cái này nó không phải alarm, cái này blackout. Blackout có nghĩa là fail communication. Có nghĩa là cái control board của nó, control của JCI circuit của nó bị blackout. Có nghĩa là nó không có nhận được cái communication signal from the main control. So the EMS, the main control send out the control to the rooftop, and the rooftop say, "Fuck that! I'm not going to receive the signal. I'll let you fail." Okay. So what you need to do is check the main circuit board from the unit. The control communication wire. Nó có một cổng thôi, một cổng communication thôi. They had a board. They had a board. Circuit board there. We Inside the unit. Yeah. Okay. Make sure they're not touching anything or open the whole thing
Rooftop unit. Có chết được cái gì cho nên nó Ở đây là cái bo, ok. Có lắm lúc á, cái bo của nó á, nó nằm ngược lên. nó nằm ngược lên á, mà nó mém đụng cái sắt luôn. Cái panel của nó á, coi thử có cái gì mà nó chạm hay không, right? Rồi Nhiều nào ngứa tay lại rút cọng dây ra cái là có mất communicate. Mất communicate, blackout. Rồi các bạn cần cái con đốt chip nhỏ, tại vì những cái terminal của cái bo á là cần có nhỏ, có lắm cũng là lỏng, ok. Mà đa số á, là nó bị là cái thằng làm PM á, nó mở cái unit, nó cố tình nó chạm, nó touch rồi nó bị blackout, ok. Không thường nó không bị blackout đâu. Nếu mà các bạn mà check hết chân rồi, blackout hết chân rồi mà vẫn còn bị nữa là something wrong. Có nghĩa cái line communication của nó, một là nó bị chạm, nó hai nó bị đứt, ok. Cái cuối cùng là cái board, sau cái board nó bị chết luôn rồi. Nó send signal to the board, but the board can give you blackout trong communication, ok. Nào cái này thì cần thằng JCI vào để nó troubleshoot, ok. 1 giờ nó vào bao nhiêu? 402 đồng 1 giờ. Sau khi 1 hour, every 1 hour is $312 every hour. There's 2 guys working. 1 giờ là mất hết 600. Thằng trên thằng dưới, right? One person cannot go to the ceiling. Another person gotta go on the roof, check. One guy can't do it. You need 2 guys. Okay? So có lắm lúc you are the contractor. You are the third party. You're working for shop. Okay? You hold the DC third. You gotta look at the job. Is this job take 2 people or take 2 person? You tell that to Mr. Chow. You are escorting them, not him. He reliable on you. The budget is paid on for 1 guy, but the contract tell you bullshit. I need 2 guys. If you to determine that is this job need 2 guys, then you gotta tell Chow, hey, Chow, this is 2 guy job. 1 guy at the control, 1 guy on top. And you say that clearly, because the manager don't biết. Hey man, I have a problem with RTU 5. Why do you call 2 guys in? You gotta give them a good explanation. Why do we need 2 guys? I mean, all the manager, project manager, they don't want 2 guys, right, Chow? The less money we pay, the better happier we are. So you gotta give them a good reason, okay? And how a good reason? When they don't go to work, you gotta follow them. Follow. Cheap, I think they need 2 jobs. One guy take another day. You want to call him back? You gotta give them a reason why, okay? Tiền không phải tiền của mình, nhưng mà mình làm cho đúng nguyên tắc, okay? So this right here is fair communication, okay? The board is bad, okay? Board is bad, okay? The board not receive the signal from the router. The router, the PC send a signal to the router, okay? It's like this. This is the PC, okay? And this is the main control. And this is the router, okay? Now, the router send a signal to RTU 5, okay? The router is the problem. Every unit here, it have a router. And this router here, it doesn't share with another unit. Okay? So I have 3 bad routers that cannot communicate to the 3 failed unit. In order for me to get this router replaced, I have to replace all the new router, because the new router I replace, it does not work together with the other router. Okay, that's what JCI said. So this option, what happened? Nó nói là cái router này á, nó không còn bán ngoài thị trường nữa. What would you do? The software old router, it cannot upgrade no more. So that means if I change this router here, I have to change all the new router that's working to work with the new router. You see that? Now the router is located above 30 feet.
So the guy have to bring up the one-man lift to lift it up to change the router. Okay? So that's the problem I have at the warehouse right now. Big time. Okay? Còn cái thứ hai á, nếu mà nó không còn xài router á, thì nó chạy dây thẳng direct load to each unit. It's called hard wire. Wire thẳng luôn. But that is require what? It's a lot of work. Run conduit, run wire to each unit, and 30 feet up, right? Everything. Everything. Okay? Now today we talk about EMS system a lot. So you guys know, the router send a signal to each unit. Okay? Đừng nói sao là bây giờ cái network mình không có work, mình đâu có lên internet được đúng không? It's good fail communication. The router is the same way. Okay? Each router have a what? Each router have what? Have an IP address. Right? Okay? Now, can you use one IP address and share to all the rooftop units? Yes, you can. It depends on the system, right? Mà one IP address á, mà share tất cả hết cho mấy cái thằng rooftop unit á, là nó xài bằng gì? How wide? Tại vì nó how wide vô một cái router thì cái router mới nhận được. Thằng này đâu phải how wide đâu. Thằng này là each individual router talk to the unit. Okay? Now, if you guys don't know about EMS system on DC third, it's very bad. Because 99% they ask you, do you know DC EMS system? This is EMS system, guy. It's Johnson control. Okay, you gotta learn how to use this. It's very easy. It's not hard. It's the name of the unit and just click on and off. That's it. Okay. So blackout, what would you do? Menu reset. You do everything you can. Then you finally notify the chief, right? The chief notify the manager. The manager asks Chow to call JCI and give the price, right? The price for this is very expensive. Cái clip không á là mướn 3.000 mấy rồi, mà để đó 2.000. Cái clip á là 1.700, mà để đó 2 ngày thì nhiêu? 2 thằng làm a lot of money. Okay. So, Mr. Hong, give me one good example. You have fair communication. What would you do on EMS system? First of all, you need to check which one is fair communication, right? Then tell not which one which unit, right? Right, the rooftop unit, which unit that that is failed. So basically you have to go there and internal, find out what happened. Find out what happened. Find out if you have power needed or anything short. You gotta open the panel, open everything. Look at the control board. Look at the JCI control panel inside the unit. Okay. Get all the report before you let the shipment go. That's your job to look first because you're the control guy. The best thing is look at the unit, make sure nothing touch you to the ground, nothing short out, no cable is loose. Okay. Power is number one, right? Power is number one. Normally communication loss là cái gì lên đầu tiên nó sẽ rớt trước cái power supply, right? You need to check power supply trước with the voltmeter, right? So check the power supply, check low voltage, check the circuits, make sure you have. Okay. Now you may have 24 volt at the control, but communications fail. What I tell you? You put the meter on the control JCI circuit board. You just read 24 volt coming into the board, but it's not give you reading on the screen. The control board. I mean, something communication wire is not talking to the board. Or maybe the board have a voltage, but the board is dead. So there's a number of things you can tell them, right? That's part of the job, man. You hold in DC third. Okay. Holding the license is easy now, but keep the license and get job is not easy. It's not easy. More important. It's more important. Because they pay for you guys $90,000 a year, not just for seating. Yeah. You can lose your Not job. Về just câu này for nè, seating. câu này hỏi cho Bình đặc biệt nè. Special. Mr. Bin, I want to track it down, the reading temperature for 7 days. How do you do?
on EMS system? We need open the user for router. We Sai mới open user side rồi. Mình mới hỏi là how do you track down the zone temperature for 7 days? John. How do you go back to history đó? To go back in history, where the history? But how do you create the history though? We looking for the log, and the log for the router. They have. Không có log router sai rồi. Okay. Yeah. All you need to tell them like this. I need to know what unit have an issue. Okay. I go back to the trending history. Trending, it gives you all the point. Whatever point you put in there. Yeah. Trending, khi mà mình program cái trending unit nào đó là you monitor 24/7 all the zone temperature. 7 days they leave it in there. Okay, you can program all the trending. If you don't know how to do it, then you can tell the control guy once a month. He can show up. You can tell him. You can ask. That's a cheap note first. It's cheap. Can I do the trending on RTU5 for 1 week? I need to know that what zone temperature doing for the past 24 hours for 7 days. So every unit have a trending. Yes, every unit. And this depend on the building. Some of the units they got the pending every few minutes. Some of them couple hours. Couple hours. Depends how you want it. How many hours you want it. Like you want to do it the occupied hour, the people in the building. Okay, you see it how the temperature go. Remember, all the trending is not the same thing based on the temperature outside. No, it might be different, but you can see all the training how it works. Talk about See what time it start. Talk about it. The software they make a software. With all the EMS software, they have a training. Yeah, in the here. software. Yeah. Okay. Now, các bạn mà nói về EMS system mà không biết về trending, what happened? I mean, you don't know about EMS system. We don't know shit. They can tell you you don't know that. Okay. So the class now is getting harder and harder, guys. I'm going to more detail about the EMS system because you need to act like you know. Okay. All right. I let you know one thing. You learn it from here. Any building you walk in, you don't care. Any building. Nên Châu nói đúng không? Mình nói thiệt luôn á. Tại vì ở ngoài, outside there they don't teach like this. No, they don't. But over here, we show a lot of things. A lot of building, a lot of different buildings we go up, we put in here. Now you can go to school outside, they show you only one side. But over here, it's a lot. It's a lot. Now one more question before I wrap it up. This question I sent to Tan. Tan, what happens to the chiller on and off? And I cannot find the problem. Can you take a look at the history for me? What would you do? Chiller? Yeah. Chiller. I'll just talk about basic chiller. The question I asked him is, how did he go back to look at history for 1 week? I just said it. Just trending history. All you need to say, sir, let me get together with the other guy and then work together, get the trending history for you. Trending history. Okay? So the trending history, they give you all the point. Depend on your chief, what he want. The temperatures or surging or differential or delta P. Everything they have in there. You pick one and then let the guy know and run for you. Okay? Not taking picture child. So guys, trending. Remember what I talked today, okay? I'll give you the quiz. Monthly. Remember, I'll give you the quiz. When I talk today, I'll give you the quiz. Give us a lot of quiz about And this. remember one more We thing, need that. whatever equipment, relationship with computer, don't lie. Don't lie to your boss. Don't lie to us. In the system. Yeah.
Because everything have a trending. Have a history. Everything in there. Không có được nói láo nha các bạn. You can't. See? So go to interview, make sure it says like this, sir, this business here, nobody can lie to you. Everything in the system have a history. You can go back and you check the trending, anything you want. So basically training. Even though the access card, Yes, when you it's swipe the just card in, trainings. you have a history, you're in and out. You tell like that, they think that this guy is very honest guy. That's how you sell yourself. You have no choice to be honest. You got no choice to be honest. You lie, you fire. Okay. You get fired before you get hired. The last two things I want to hear from Hong and Ben. A lot of people want to work for the government. I want these two guys here to tell all in front of the class. How much paperwork do we need to become a government man? Too much. That a lot. That a lot. The first thing I don't talk about with the paperwork for we join because I have the big boss. They help me a lot. So when you get in the government, the first thing you need the training. That a lot of the training on a computer. Anh Bình cho Like các weekly or monthly. các cái này em biết không, nó có khoảng 70 cái training. If you do within one quarter, you have $1,800 bonus. Cái đó mà nó I never hear that. I never hear that. Those guys, he told me. So when you have that, do your training right away. Just $1,800 bonus. Yeah. Within like one một tháng quarter. nó gửi có 5 cái nè. No. It's all there. ở ngoài mình cả tư nhân cả. It's all there. Phụ cả. Okay? How much are cái training? So, Nó cho 1.800. Một năm nó khoảng là 200 No, bây giờ tháng nó phải 1 cái. 70 cái. Nó không phải dễ đâu nghe, khó lắm. the training Nó for nằm ở trong Mình đó. đâu chưa làm, mà mấy thằng kia làm. the training for recycle for every year. Every year you need the training. Nhưng mà có Okay. chỗ thì mình đi về nhà mình lót lên vô mình xa đi được, còn có chỗ nó không cho mình. Không được. Chính phủ thì nó không cho mình sao. Another thing you need the email. You good for the do the email. You open the email. You send email. You read email. You respond the email. Everything from the email you need confirm because somebody does not work here. They work somewhere. Nhưng mà phải xài cái thẻ của mình mới login Yeah. được, đúng không? Yeah. Cat card, right? Cat card. Yeah. Okay, You have only cat card. card? Yeah, everyone has one. But a lot of time now we do more computer than work. Làm những cái đồ. You cannot do to your home. No. Yeah. Yeah. Log in, log out. So what Ben and Hong tell you guys is getting a job with government is very difficult when you get in there. It's a lot of paperwork. If you cannot do a paperwork now, I don't Đầu think tiên là vào của mình cần luôn mình rồi. then go to government because of headache. Because you cannot ask somebody to help you. You can't. They cannot use your identity to help you. Yeah, exactly. Now, Mr. Hun, all of training, I just do for him the couple things, but they still a lot. I cannot do. You need sit on the computer. You need to take a quick. Some kind of change. Everything they change. Yeah, nhưng mà fail là cái trên. Fail they change question, change answer. Làm bài pass thôi chứ làm fail là fail là vô lại cho nó vào Nhưng mà ví dụ cái này mình có cái thẻ đó, so you have to do it in you know the government computer. You cannot take it home to do it. Ví dụ ở ngoài Thì không còn nói gì nữa. dạ đó, cái đó là nó dễ. So if outside private company is better than inside government. So, right, Ben? Thank you. Hải, I'm tell you đó, đừng có sợ nha. Còn có dụng cụ tâm lý, ok?